Tôi là Đỗ Đức và gia đình lên trên miền núi từ năm 1941 và tôi được sinh ra ở trên miền núi và lớn lên ở trên vùng núi. Gia đình là làm một cái nghề ở Việt Nam mà mang tính phổ biến, tức là trồng lúa. Bố mẹ tôi không biết chữ, thế bản thân mình thì được đi học, thì học thì biết chữ thì đọc thì mình nhận ra cái thế giới nó rộng lớn hơn rất nhiều, và tự nhiên là mình có một cái khát vọng muốn đi khám phá. Khi học xong phổ thông về tôi làm ruộng thì tôi vẫn đọc sách và tôi đã vẽ những cái tranh biếm họa caricature thì gửi cho các báo thì người ta vẫn in. Và khi mà cái trường mỹ thuật mà nó dạy vẽ thì người ta thấy có một cái người vẽ như thế này thì người ta mời đi để dự tuyển vào mỹ thuật. Cứ đi cứ vẽ thế thôi, vẽ theo bản năng thôi, thế nhưng mà lại được trúng tuyển. Cho nên tôi đi học với một cái nền tảng rất mỏng, tức là về nghề không có gì. Vào lúc tuổi 21 tuổi thì mới rời khỏi gia đình đi học vẽ. Thứ nhất là về vẽ thì luôn luôn vẽ những cái mình hiểu thì mình mới vẽ, chứ còn những cái mà chưa tìm hiểu hết được thì không vẽ. Đấy là còn khi vẽ thì biểu hiện bằng một phong cách cổ điển. Đây là những vẽ rất nhiều. Những cái này là vẽ trên một cái loại chất liệu giấy gió của Việt Nam, giấy thủ công. Vẫn là vẽ tranh, vẽ hoa, thế nhưng mà luôn luôn gửi gắm cái tình người, tức là nhìn nó hoa như nó là vấn đề con người, chứ nó không phải là chỉ là mô tả bông hoa. Đây là như là một đôi bạn đang yêu nhau, tình yêu, và hình ảnh đó nó như là những hình ảnh con người thôi, là đây là những cái gọi là những nhóm bạn bè. Tức là về sen có rất nhiều cách để mình trình bày trở thành một cái bức tranh để người ta có thể treo ở trong nhà. Nói về vẽ ngựa thì người châu Âu hay vẽ ngựa chiến, người Trung Quốc thì vẽ ngựa thế, ví dụ như Từ Bi Hồng vẽ cái thế hùng dũng. Thế nhưng tôi thì tôi vẽ ngựa là tôi không vẽ ngựa chiến, tôi cũng không vẽ thế ngựa thế hoặc là mô tả về cái thần thái của các thứ của con ngựa, mà tôi chỉ mượn con ngựa để thể hiện con người. Tức là nó cũng nhẫn nại, chịu khó và nó cũng sống rất nhân ái. Ví dụ như chủ say rượu nhá, nằm bên đường, người ta bế ông ấy lên, đặt lên lưng ngựa, con ngựa nó lặng lẽ nó đưa về nhà. Đối với miền núi ấy thì gần như nhà nào cũng nuôi một con ngựa. Bây giờ ít rồi, bây giờ thì điều kiện đi lại nó có xe máy này, có các cái phương tiện tốt này. Chứ trước đây ấy, con ngựa là thồ hàng. Thế đi ở đường khó người ta cưỡi ngựa để người ta đi. Đấy, còn mua con ngựa để nó phục vụ. Vùng rừng núi là vùng mình quen thuộc. Suốt cả từ cái lúc bé lớn lên, quen thuộc với nó. Với cái thứ hai nữa là sau khi mà học xong ra trường thì tôi phân công được về làm một cái tờ báo của cái khu tự trị, nó chỉ có nhiều các dân tộc thôi. Làm việc được một số thời gian thì thay đổi chỗ làm thì tôi lại chuyển sang làm ở một cái nhà xuất bản văn hóa dân tộc, tức là cũng chỉ có phục vụ cho người thiểu số thôi. Do cái công việc của mình phải tiếp cận với toàn bộ cái gì về văn hóa sắc tộc ấy, nhiều. Do đó và đấy là cái mình hiểu biết nhất. Chỉ về dân tộc cao thôi. Nhưng mà đây nó là những dân tộc
dao nhưng mà nó là nhiều nhóm khác nhau, do đó trang phục nó khác nhau. Còn cái tên của dân tộc đó nó đầu vẫn là dao, cái tên ở phía sau của họ ấy, chính là cái tên cái quê gốc của họ. Vì dân tộc Dao là dân tộc không phải dân tộc bản địa ở đây mà là di thực chủ yếu là ở phía Bắc xuống. Cách đây 300-400 năm ấy, người ta di thực từ trên đó xuống dưới này. Mặc dù ngôn ngữ thì nó lại gần giống nhau và người ta nghe được, nói chuyện được với nhau cùng ngôn ngữ, nhưng mà áo quần ăn mặc thì nó khác nhau. Đấy. Ví dụ cái này người ta gọi dao đỏ này, cái này là dao tiền này. Thế rồi thì cái này là gọi dao tiểu bản này. Đấy, đây cũng là dao đỏ nhưng mà nó ở trên miền núi giáp Trung Quốc ấy, Cao Bằng. Nhưng mà dao này là bên Hà Giang, tức là một tỉnh khác. Và đây cũng là bộ quần áo cô dâu của một cái cô giáo của người ở Tuyên Quang, dao đỏ. Cái kia cũng là một bộ quần áo của cô dâu. Cô dâu kia thì nó là cô dâu của dao quần trẻ. Đấy thì nó lại mặc khác. Nhưng mà giống nhau thì đều ở cái chỗ cái khăn trùm bao giờ là khăn màu đỏ. Cái này cũng không phải do ý nghĩa gì đâu, khi tôi vẽ thì thường cô dâu là nó đẹp nhất, bao giờ nó cũng ăn mặc đẹp nhất. Cho nên mình để nó vào trung tâm, nó như là một cái bông hoa mà nó là cái nhị hoa đó. Là bao giờ tôi cũng vẽ cái tôi hiểu nhất nó mới vẽ, chứ khi đã chưa hiểu, chưa tìm hiểu được hết, chưa vẽ. Ví dụ như là cái bộ tranh mà các bạn đã xem, tức là nó gồm các cái dân tộc, không được phép lẫn lộn, tức là không vẽ dân tộc nào phải ra dân tộc ấy, thì phải quan sát kỹ và phải ghi chép rất kỹ, chứ không phải là ngồi tưởng tượng được. Về cái đấy là mình là hoàn toàn là máy móc. Nhưng mà trước đây cái thời kỳ mà tôi đi nghiên cứu ấy là chưa có máy ảnh, do đó là chép tay hết. Mỗi một lần chép tay vào thì nó cũng in vào cái trí nhớ của mình. Thế còn những cái sáng tác như những cái bức tranh, ví dụ như tranh phong cảnh đây, thì đấy là những cái ấn tượng về miền núi, nó ăn sâu đậm vào trong ấy. Trong quá trình vẽ có thể tôi vẫn mượn một cái ảnh để lấy một cái không gian, một cái bố cục chung. Nhưng sau đó mình vứt cái ảnh đi và mình vẽ theo cái cảm nhận của mình trước thiên nhiên. Thế thì nó kết hợp giữa cái hiểu biết của mình rất là sâu sắc rồi, thì với cái cảm hứng nghệ thuật của mình thì mình đưa lên tác phẩm, mà mình biểu những cái mà mình muốn biểu hiện đưa lên thôi. Không vẽ cái không hiểu và không có cố gắng để tìm hiểu những cái mình không hiểu. Những cái vấn đề về văn hóa sắc tộc này ấy, thì tôi đã không những hiểu mà còn tôi yêu thích nhá. Nhưng mà có một cái dân tộc mà tôi lại đi sâu và hiểu nhiều nhất, tức là dân tộc Mông. Viết về họ, vẽ về họ. Cái vùng đất mà nó khơi gợi cho mình cảm hứng về làm nghệ thuật ấy, thì là miền núi, mà cụ thể là Hà Giang. Đấy là một cái chuyến đi đầu tiên và ấn tượng rất sâu sắc. Tôi đã trải qua những năm rất là khó khăn về đời sống kinh tế. Mình phải làm nghệ thuật để mình kiếm sống được. Hãy làm một cái gì để trả ơn cho cái vùng đất nó đã nuôi nghệ thuật của mình. Thì cái việc đầu tiên tôi làm là tôi làm một cái triển lãm. Và tôi ủng hộ 2 bức tranh, bán lấy tiền để tặng cho 2 người nghèo nhất ở trên vùng đất đó, mỗi người một ngôi nhà. Cái việc làm đó không phải làm từ thiện, mà là tôi muốn làm một cái việc trả ơn cho cái vùng đất ấy bằng một cái sản phẩm cụ thể cho cái con người cụ thể. Thực ra thì cái nhóm hiện nay là làm từ thiện, thì họ cũng muốn làm một cái từ thiện cho miền núi, xuất phát từ họ là những giáo viên. Họ muốn làm một cái việc gì đấy cho miền núi, nhất là cho các các trẻ con mà nó đang học mẫu giáo, tức là nó chưa phải là học chữ mà nó mới chỉ có, thì chúng nó không đi xa được, nó phải học ở nó chỉ loanh quanh ở nơi nó ở thôi. Thế thì cái nhóm này nó ý đồ nó làm nhà cho cái lượng ấy, là vì cái đấy thì nhà nước thì chưa có đầu tư. Thế thì vì khi biết tôi làm như thế thì họ mới đến với tôi, và tôi bảo nếu chịu khổ được thì tôi sẽ đưa các bạn đi. Khi mình đưa lên thì họ rất thích thú. Tức là câu chuyện đó cách đây là 12 năm.
và cho đến bây giờ thì vẫn đang tiếp diễn. Chúng tôi làm được 20 điểm trường, 20 cái điểm trường ở sâu trong núi thì chúng tôi mới đổi cái tên thành nhóm lấy tên là Hoa của Đá. Với cái ý nghĩa rằng là cái việc khó như thế mà đã thành công thì giống như đá nó đã bắt đầu nở hoa. Đấy. Cô này làm ở giữa sân nhá. Giữa. Con cười lên nhá. Không buồn đấy. Cười lên xem nào. Hôm nay còn có các đồng chí bí thư chi bộ, trưởng thôn, các cô giáo, các bậc phụ huynh và các cháu học sinh có mặt đông đủ. Đề nghị chúng ta nhiệt liệt chào mừng. Đây cái bờ tường đã trang trí như thế đấy, với mong muốn nuôi dưỡng tâm hồn trẻ thơ trên tinh thần truyền thống của đồng bào Mông. Xin mừng dân bản, chúc các cháu từ hôm nay có một lớp học mới khang trang với thiết bị đầy đủ. Một, hai, ba, bắn lên! Và tại sao lại có những cái nơi làm lại? Ví dụ như ngày hôm qua đi khánh thành đấy là trước đó là 9 năm đã làm ở đấy rồi. Như cái nhà ấy nó bắt đầu nó kém rồi, nó hỏng đi rồi thì bây giờ làm lại. Nhưng mà làm lại cái nhà to hơn cái nhà cũ. Do đó mà bây giờ thì cứ có nơi ủng hộ là chúng tôi lại đi làm. Nếu mà được sự ủng hộ thì chúng tôi lại làm tiếp. Thì có những cái nơi mà đã làm 10 năm rồi thì đến bây giờ thứ nhất là học sinh nó đông lên, ở cái vùng đất ấy nó đông lên. Thứ hai nữa là nhà cửa 10 năm thì nó cũng có thể nó xuống cấp, nó cái hỏng. Mà bây giờ cần phải làm to hơn thì có khi chúng tôi lại dỡ nó đi và làm lại thành cái nhà to hơn nếu có tiền. Đấy. Cái nghề vẽ ban đầu thì là cái mình đi học thôi, nhưng cái tôi yêu thích vẫn là văn học. Thì cái đấy nó ảnh hưởng rất lớn với mình. Chỉ có điều rằng là đi thi để vào trường đại học về văn học thì thi không đỗ, nhưng mà cái viết là vẫn ấp ủ trong người. Do đó mà song song với
Tức là nghề vẽ tôi vẫn viết rất hiểu về những cái mà thiên nhiên đã dành cho con người. Ví dụ như thuở bé là mình đi vào trong rừng, mình đã ăn rất nhiều thứ quả từ thiên nhiên cho. Thế đấy là cái lúc bé là mình chứng kiến như thế. Nhưng mà sau này lớn lên mình hiểu ra rằng là thiên nhiên chính là mẹ của con người, tức là đã dành cuộc sống cho con người, cung cấp nguyên vật liệu để làm nhà ở, rồi thì từ thiên nhiên nó có cây che bóng mát, có cây ăn quả, có loại rau rừng. Thế thì do đó mà khi mà làm sáng tác ấy, tôi hướng về thiên nhiên thì với cái tinh thần như thế, tức là nghĩ đến thiên nhiên là một người mẹ hiền và vĩ đại, chính là nuôi sống cái đời sống của con người. Thế thì trong tranh của tôi cũng thế, con người nó chỉ là điểm xuyết để cho người ta thấy rằng là nó có cuộc sống ở trong cái không gian ấy thôi. Chứ tôi không định mô tả con người. Bởi vì con người chỉ là một thành tố rất nhỏ nằm trong cả một cái thiên nhiên hùng vĩ ấy thôi. Sống này hoàn toàn phải nhờ vào những người mẹ thiên nhiên ấy để mà tồn tại. Thế do đó con người tài giỏi mấy thì cũng vẫn là một nhỏ bé trước thiên nhiên thôi, chứ không có là cái loại mà có thể tranh giành với thiên nhiên được. Đấy là thái độ của tôi, cái thông điệp mà muốn đưa đến cho người xem. Nó là một cái tinh thần như thế, phải hết sức tôn trọng thiên nhiên, hết sức quý trọng thiên nhiên. Thì trước hết ấy, tôi vẫn nghĩ rằng là nghệ thuật thì phải làm một cái giá trị tích cực đối với con người, tức là nó vun đắp cho tinh thần con người. Do đó khi sáng tác nghệ thuật, viết hoặc là vẽ thì mình muốn luôn gửi gắm một cái năng lượng tích cực đến cho người xem, để cho con người ta được thư giãn. Thế còn cao hơn nữa là những bức tranh gửi đến những cái thông điệp, đó là để người ta thấy con người phải biết sống nhân ái, con người phải biết thương nhau, con người phải biết quý trọng thiên nhiên, và con người phải làm thế nào sống để xứng đáng với con người với nhau, tức là nó phải đùm bọc nhau và gọi là nếu mà về thiên nhiên thì anh phải biết bảo vệ thiên nhiên. Đấy. Vì là ví dụ như là những cái tác phẩm phong cảnh tôi vẽ đằng sau lưng đây, một người bạn nó nói rằng là anh vẽ mà đến mức độ tôi xem cái tranh tôi muốn được bước vào trong tranh đó để đi dạo, để khám phá thêm xem ở trong đó cuộc sống nó như thế nào. Thì tôi nghĩ rằng là trong cái quá trình mình vẽ đấy là cái thông điệp mình đã gửi để người ta biết quý trọng thiên nhiên và người ta yêu cái thiên nhiên ấy, thì tức là mình đã thành công trong cái quá trình mà gọi là mình sáng tác. Và thái độ của tôi đối với nghệ thuật là như thế, tức là luôn luôn hướng đến cái tốt đẹp cho con người.